Xin chào mừng các bạn đến với PAG Center và mình là Wally. Các chủ hội quán của Hoenn có thể hơi kém trong các bản game có diễn biến chính ở vùng đất này, nhưng về độ thú vị thì những team leader đó hoàn toàn không thua kém ai. Đặc biệt là với các chủ hội quán của hai team cuối cùng mà mình sẽ mang đến trong video này. Chào mừng các bạn đến với phần 3, đội hình tối thượng của các chủ hội quán ở vùng đất Hoenn. Tiêu chí để bọn mình lựa chọn các Pokemon vô đội hình tối thượng của các chủ hội quán sẽ là Pokemon đó phải được chủ hội quán tương ứng sử dụng ít nhất một lần trong các bản game chính, tức là sẽ tính luôn cả trong Pokemon World Tournament của Pokemon Black 2 và White 2. Chiêu thức, ability hay item sẽ có thể thay đổi so với trong game, chỉ mang tính bổ trợ và bọn mình sẽ chỉ nhắc đến nếu cần thiết. Thông tin được bọn mình sử dụng từ trang Bulbapedia và sẽ có nhiều ý kiến mang tính cá nhân. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Cảm ơn bạn Klaus vì đã xây dựng nên nội dung video này. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Rời xa đất liền, chúng ta sẽ lần đầu tiên được đến với một thành phố tọa lạc giữa biển, đó là thành phố Mos Deep. Tuy nằm ở giữa biển, nhưng Mos Deep lại là thành phố phát triển bậc nhất trong ngành khoa học vũ trụ của Hoenn nói riêng và cả thế giới Pokemon nói chung. Trong logic của thế giới Pokemon, những gì liên quan đến vũ trụ và thiên văn sẽ gắn liền với hệ siêu linh. Thế nên, không bất ngờ khi ở đây có một team chuyên về hệ này. Và đặc biệt hơn, đây sẽ là team đầu tiên cũng như là duy nhất sử dụng hình thức đấu đôi trong lần thi đấu đầu tiên. Thậm chí sẽ có hai team leader cùng tiếp đón người chơi luôn. Đó là cặp song sinh với biệt danh sự kết hợp của phép thuật huyền bí Thay và Liza. Đây cũng là những chủ hội quán nhỏ tuổi nhất trong tất cả chủ hội quán của thế giới Pokemon tính đến lúc này, nên các trận đấu ở đây trong core game là khá đơn giản. Vậy liệu nếu đội hình của cả hai được nâng cấp vượt bậc và trở nên tối thượng, thì liệu đây có còn là một thử thách nhẹ nhàng cho người chơi nữa hay không? Hãy cùng mình phân tích nhé! Có một sự lưu ý là tuy Thay và Liza đối đầu với người chơi ở Hoenn cùng một lúc, nhưng lại chiến đấu như hai trainer riêng biệt ở World Tournament. Thế nên, mình quyết định hai đứa bé song sinh này sẽ sử dụng 3 Pokemon giống nhau và 3 Pokemon còn lại sẽ mang chất riêng của mỗi bé. Giờ thì mới bắt đầu này. Pokemon đầu tiên mà hai bé sẽ sử dụng chung là Claydol, một gương mặt đảm đương vai trò đặt bẫy và phá bẫy của team. Bỏ qua song hệ không hề đặc sắc, thì chỉ số phòng thủ và bộ chiêu thức phong phú của Claydol lại rất là ok vì sở hữu cả Steel Rock, Trick Room, Psychic Terrain, vân vân. Vấn đề của Claydol chỉ là không biết setup cái nào trước mà thôi. Nếu theo hướng set Trick Room thì Claydol có thể thẳng thừng cảm tử luôn với Explosion ngay lượt sau để mang ra Sweeper chủ lực của team. Vừa tiết kiệm một lượt Trick Room, vừa để lại một tổn thương lớn, thậm chí có thể kéo theo cả đối thủ lên bảng. Còn nếu đã set Psychic Terrain thành công, thì Claydol có thể ở lại sân lâu hơn và gây sát thương lớn với Expanding Force với sức mạnh tăng từ 80 thành 120 và có thể đánh trúng cả hai Pokemon đối phương trong đánh đôi. Ngoài ra, Claydol cũng sở hữu combo Combine hoặc Cosmic Power kết hợp với Store Power. Nếu setup thành công thì sẽ mang lại khả năng càn quét gánh team một cách đáng sợ cho Pokemon này. Tiếp theo là Bronzong, một Pokemon khá ổn áp. Với song hệ thép và siêu linh cùng Ability Levitate, Pokemon này miễn nhiễm hoàn toàn với hai hệ là độc và đất. Dĩ nhiên, nếu Thay và Liza muốn một chút bất ngờ thì Heat Proof có thể giảm một nửa lượng sát thương mà khắc tinh hệ lửa có thể gây ra. Nhưng một bên là miễn nhiễm và một bên là giảm sát thương thì nhìn cũng biết cái nào sẽ tốt hơn rồi. Chưa kể đến đất cũng là một hệ tấn công khá phổ biến. Ngoài hai hệ được miễn nhiễm thì Bronzong còn kháng được kha khá những hệ khác và chỉ phải chịu x2 sát thương từ 3 hệ lửa, ma và bóng tối. Chỉ khi đối thủ có Ability Mold Breaker như Excadrill thì hệ đất mới có thể đe dọa được Bronzong. Lợi thế mà sự cứng cáp này mang lại giúp Bronzong hoàn toàn có thể thiết lập thành công Trick Room mà vẫn còn đủ sức để làm thêm nhiều việc khác như Switch out để nhường sân cho một chủ lực khác rồi về sau lại tái xuất thiết lập Trick Room lần 2. Hoặc Bronzong có thể ở lại trụ sân để gây sát thương với combo Iron Defense, Body Press hoặc Gyro Ball. Phòng khi chiến thuật Trick Room không suôn sẻ, Pokemon chuông đồng này còn sở hữu chiêu thức Speed Swap để cướp lấy tốc độ của một Pokemon cực nhanh bên phía đối thủ và làm đối phương trở nên vô dụng với Speed 33 nghèo nàn của mình. Đơn giản hơn thì Bronzong có thể mang theo Steel Rock rồi rải đá khắp sàn đối thủ. Vậy là quá tròn vai rồi. Pokemon sử dụng chung cuối cùng là Slowking,
Gương mặt đầu tiên tỏa sáng nếu được chơi trong Trick Room nhờ có bộ chỉ số phân bố tốt và tốc độ 30 vô cùng lý tưởng. Stat tấn công tốt nhất Slowking nên dùng là Score và Sidekick Sideswap. Tuy không đảm bảo one hit KO nhưng lại tiềm tàng những hiệu ứng phụ rất hữu ích. Hoặc nếu không muốn dùng stat hệ siêu linh vì độ bao phủ không tốt của hệ này thì một chiêu thức đa dụng như Ice Beam cũng rất đáng để mang theo. Slowking cũng không phải là một Pokemon có thiên hướng tốc chiến tốc thắng mà ngược lại, với chiến thuật mưa dầm thấm lâu với khả năng hồi phục đáng nể từ Slack Off và Ability Regenerator. Vì thế, Slowking hoàn toàn có thể đem theo Trick Room để tự set cho mình về lâu về dài, hoặc sử dụng Calm Mind để nâng cao tiềm năng gánh team. Ngoài ra, Slowking còn có Teleport để chủ động đưa một đồng đội mỏng manh hơn vào sân một cách an toàn. Và bây giờ, chúng ta sẽ đến với gương mặt đầu tiên trong đội hình riêng của bé Thay nhé. Tuy là Pokemon đại diện của Thay, nhưng Solrock chỉ là một Pokemon ở mức trung bình. Bộ chỉ số không có gì đặc biệt cùng với song hệ khá tệ. Dường như nhiệm vụ duy nhất Solrock có thể làm được là đi đầu thả Steel Rock. Nếu may mắn thả được Steel Rock mà vẫn còn sống, thì Solrock mới nên cân nhắc những chiêu thức khác như Will Whip, Rock Slide, Zen Headbutt hay thậm chí là Explosion cảm tử. Điểm sáng duy nhất của Solrock có lẽ là Ability Levitate loại bỏ yếu điểm hệ đất. Nhưng với tận 6 điểm yếu còn lại thì cơ hội thể hiện của viên đá hình mặt trời này vẫn là rất nhỏ. Ngoài ra, Solrock còn có thể quên hẳn đi khả năng tấn công không có gì đặc sắc để đến với combo setup thuê Cosmic Power hoặc Calm Mind rồi dùng Battle Pass, hiến máu của bản thân và trao lại lợi thế cho một đồng đội có tiềm năng hơn. Cái tên tiềm năng ở đây sẽ là Glade, là mũi giáo sát thương vật lý của Thay. Glade nắm giữ những stat ấn tượng như Close Combat và Zen Headbutt. Ngoài ra còn có cả Knock Off để xin nhẹ cái item của đối phương. Nhưng mặt trận ưa thích của Glade lại là đấu đôi, khi mà Glade có thể nhờ đồng đội kích hoạt dùm Ability Justify bằng Beat Up để tăng max chỉ số attack ngay lập tức. Còn trong đấu đơn, việc gia tăng sức mạnh sẽ khó hơn nhiều khi Glade phải múa kiếm thành công mới có thể tự tin về sát thương đầu ra. Đã thế, speed của Pokemon này cũng hơi lưng chừng và cũng không có cách nào để tăng tốc hiệu quả. Chỉ khi sở hữu Ability Steadfast và bị đối thủ phát cao thì Pokemon này mới có thể nhanh hơn được. Nhưng cách này thì cũng có phần hơi thụ động. Reuniclus, Pokemon với cái tên rất khó đọc này lại bất ngờ là một Pokemon rất hữu dụng. Tốc độ lý tưởng để đánh trong Trick Room và cũng tự mình thiết lập được căn phòng này. Để chiêu thức tấn công mạnh và đa dạng đến bất ngờ giúp Pokemon này tự cover được nhiều yếu điểm của bản thân. Dù độ cứng cáp cũng không phải dạng vừa với sinh lực lên đến 110 điểm cùng dàn Ability chất lượng, nhưng mang theo Recover để hồi phục lại những tổn thương phải chịu cũng là việc nên làm. Trong các Ability mà Reuniclus có thể sở hữu, Magic God có lẽ sẽ là phù hợp nhất khi giúp Pokemon này không nhận bất kỳ một sát thương nào ngoài sát thương từ những đòn tấn công trực tiếp. Có nghĩa là đinh, đá, độc, bỏng, bão cát, tuyết rơi đối với Reuniclus không có nghĩa lý gì cả, mà lại còn được bonus xài Life Orb tăng công thoải mái không sợ phản đam. Nếu thế là chưa đủ, Reuniclus hoàn toàn có thể mang theo Calm Mind để đảm đương nhiệm vụ gánh team sau vài lần setup. Bây giờ sẽ là 3 gương mặt của riêng team Lisa nào. Cùng mang một song hệ có thể nói là cực tệ như người anh em Solrock của mình và cũng có bộ chỉ số không có gì nổi bật, như Lunatone may mắn hơn khi bể chiêu thức và chỉ số đều nghiêng về mảng đặc biệt, giúp Lunatone có khả năng sử dụng hiệu quả combo chỉ dùng một lần Meteor Beam và Power Up để đục một lỗ lớn trong thanh máu của đối phương hoặc thậm chí kết liễu những con mồi không quá cứng cáp. Lunatone cũng hoàn toàn có thể chơi theo lối chơi setup mướn như Solrock với Cosmic Power hoặc Calm Mind rồi Battle Pass, trụ sân với Moonlight hoặc thả bẫy bằng Steel Rock nếu muốn. Ngoài việc thích hợp làm dâu mọi nhà ra thì điều làm cho Gardevoir trở nên được ưa dùng là bể chiêu thức rất hữu ích và đa dụng của Pokemon này. Healing Wish là một chiêu thức hỗ trợ tối thượng khi giúp một đồng đội đang bị thương hay mang các trạng thái bất lợi được trở lại khỏe mạnh như mới, và cái giá là hy sinh khả năng chiến đấu của Gardevoir. Ngoài ra, khi vận hành một Gardevoir với Choice Scarf, chỉ với một đòn trick thì waifu của chúng ta có thể vô hiệu hóa hoàn toàn một tanker hay một bookie setup của team đối thủ. Về mảng tấn công thì Gardevoir với Choice Scarf cũng là một thế lực đáng sợ với những đòn Moon Blast và Psychic đầy uy lực. Gardevoir còn có thể mang thêm Mystical Fire để chắc chắn giảm một bậc Special Attack của mục tiêu sau mỗi đòn đánh. Còn nếu muốn Gardevoir trở thành một attacker tấn công toàn tập thì Lisa vẫn có thể đem theo cho waifu Focus Blast và Shadow Ball để có thể đánh vào tất cả mục tiêu gặp phải. Nếu cảm thấy chán waifu tóc xanh váy trắng, vậy sao các bạn lại không thử đổi gió với waifu Gothitelle huyền bí nhỉ? Với chỉ số Special Attack xấp xỉ 100 và Ability Competitive,
Chỉ cần bẫy được một lần Intimidate của đối phương thì Gothitelle sẽ có lưỡng công đặc biệt rất đủ dùng để spam Psychic, Energy Ball hoặc Dark Pulse. Việc câu được Intimidate thì khá đơn giản vì đây hiện đang là ability rất quốc dân. Ngoài ra thì bể chiêu thức hỗ trợ của Gothitelle lại phong phú vô cùng với Fake Out, Taunt, Light Screen, Safeguard, Trick Room, biến Pokemon này trở thành một nạn nhân khác của hội chứng 4 chiêu. Đó là trong đấu đơn, tiện thì mình sẽ nhắc đến chiến thuật huyền thoại trong đấu đôi của Pokemon này ở Gen 8. Với Ability Shadow Tag của Gothitelle ngăn đối phương thay đổi Pokemon trừ một vài trường hợp đặc biệt, mà trong các trường hợp đó chỉ có U-Turn là thực sự đe dọa được Gothitelle. Nhờ đó, Gothitelle với Fake Out và Protect sẽ câu được rất nhiều thời gian để Lapras sử dụng Perisson lên đối thủ, rồi khai triển G-Max Resonance nhằm tạo Aurora Veil. Mục tiêu của bộ đôi này sẽ sống trong trải nghiệm tuyệt vọng chờ tới lúc ra đi. Chỉ tiếc là Lisa không có Lapras để kết hợp với Gothitelle mà thôi. Sở hữu đội hình thiên về đấu đôi nên sức mạnh của Tay và Lisa chỉ có thể được tối ưu khi cùng nhau chiến đấu. Trong trường hợp đó, với đội hình linh hoạt xoay chuyển thành viên giữa tổng 12 Pokemon mà cả hai sở hữu sẽ tạo nên một thử thách cực kỳ khó đoán cho người thách đấu. Ngược lại, nếu cặp song sinh này bị tách nhau ra thì đội hình này sẽ cực kỳ rời rạc và khó duy trì, cũng như là không tận dụng được chiến thuật Trick Room. Vì thế, hai bé chỉ nên cùng nhau xuất chiến chứ đừng tách nhau ra đánh lẻ. Có một điều cũng phải nói, tuy là hai thần đồng trong thế giới Pokemon với cách build rất đột phá từ những Pokemon chỉ ở mức trung bình đến khá, nhưng vì chỉ là hai Gym Leader nhỏ tuổi nên kinh nghiệm chọn Pokemon vào team của Tay và Lisa còn khá cảm tính khi thiếu vắng những gương mặt thực sự mạnh mẽ hay tiện dụng của hệ siêu linh như Metagross, Alakazam hay Indeedee. Phụ thuộc nhiều vào Trick Room trong khi không có một Sweeper thực sự sáng giá phía sau để hoàn thành nốt công việc. Chỉ cần người thách đấu giữ một cái đầu lạnh để không bị những chiêu trò mánh khóe của cặp song sinh này làm cho bối rối thì việc đoạt lấy My Badge cũng là không quá khó. Đến với gym thứ 8 tọa lạc ở thành phố cổ kính nhất Hoenn là Sutopolis, chúng ta sẽ được gặp những bậc thầy về Pokemon hệ nước cùng phong cách chiến đấu thật tao nhã giống như vẻ đẹp của thành phố này. Đặc biệt, ở đây chúng ta sẽ được đối đầu với hai đời Gym Leader mà trong đó một người là Wallace, cũng chính là Champion thay thế cho Steven Stone lúc bận đi đập đá. Nhưng vì Wallace đã nắm giữ danh hiệu Champion nên mình sẽ không phân tích ở trong video này, mà thay vào đó chính là Gym Leader còn lại của Sutopolis, cũng là thầy của Wallace, Juan, với danh hiệu chủ hội quán với vẻ đẹp tinh khiết của nước. Tên của ông thầy này làm mình liên tưởng đến một người, nên mình xin phép gọi là thầy Huấn Râu cho dễ nhé. Để bắt đầu màn trình diễn của mình, Huấn Râu sẽ muốn đem đến sân đấu một trận mưa thật hào nhoáng. Và với Polito cùng khả năng gọi mưa ngay khi vừa bước vào sân bằng Ability Drizzle, đây sẽ là dự báo về một trận đấu đầy giông bão cho người thách đấu. Cơn mưa này chính là thứ điều kiện tiên quyết mang tính quyết định đến chiến thắng của thầy Huấn, thế nên Polito sẽ rất muốn kéo dài nó với Demprox. Polito khá là cứng cáp nên có thể chủ sân khá tốt, mặc dù cách chơi tối ưu nhất vẫn là rút về để có thể setup lại thời tiết khi cần, vì đội hình này toàn là Sky, fan của Hoàng tử Mưa. Nhưng trong trường hợp cần ở lại sân thì Polito cũng có thể tấn công rất tốt với Stab Score và một chiêu thức băng cực kỳ tiện dụng để cover như Freeze Dry hoặc Ice Beam. Polito còn là một Pokemon phá setup rất tốt với Encore, Haze và Perisson. Để hoàn thiện bộ chiêu thức kiểm soát tốt của mình, Polito có thể mang thêm Icy Wind hoặc Mud Bomb để đánh các khắc tinh hệ cỏ và điện, cũng như là Focus Blast để đối phó với Ferrothorn. Với tất cả những chiêu bài tiện lợi như thế, chắc chắn Polito sẽ đem lại một khởi đầu rất đẹp cho đội hình của thầy Huấn Râu. Mình đã đề cập là Polito sau khi gọi mưa thành công nên lập tức rút về để nhường sân khấu cho những Pokemon càng quét tốt hơn trong mưa. Và một trong những Pokemon đứng đầu danh sách đó chính là Kingdra. Speed căn bản 85 được tăng gấp đôi bởi Swift Swim trong mưa, mang theo Charge Spec hoặc Life Orb rồi spam từng đòn stab mạnh mẽ như Hydro Pump, Score, Draco Meteor, Dragon Pulse đủ khiến cho những bức tường chắc chắn nhất cũng phải ngã xuống. Ngoài ra, Hurricane luôn trúng trong mưa và còn có thêm 30% gây hỗn loạn cho đối phương, cũng là một lựa chọn rất tốt. Ice Beam cũng nên có một slot trong bộ chiêu thức của Kingdra vì những cái tên mạnh nhưng lại sợ chiêu thức này là vô cùng nhiều. Với bộ chiêu toàn lực tấn công cùng với lợi thế tốc độ trong mưa, Kingdra sẽ đóng vai trò sweeper chủ lực của team thầy Huấn, nên những cái tên còn lại sẽ có nhiệm vụ là hỗ trợ và bọc lót thật tốt cho Kingdra. Lapras luôn là một Pokemon nổi tiếng vì sự đa dụng và cân bằng tuyệt vời trong cả tấn công, phòng thủ lẫn hỗ trợ. Với lượng sinh lực rất đáng nể là 130 cùng với hai chỉ số phòng thủ đều ở mức khá nên khá khó để bị one hit KO.
Đã thế, sở hữu Ability Hydration mà còn được đánh trong team mưa thì Lapras có thể dùng Rest để cùng lúc hồi phục 100% sinh lực mà không lo bị ngủ. Các trạng thái như tê hoặc dính độc cũng được Hydration loại bỏ, nên khả năng trụ sân của Lapras là không thể bàn cãi. Chắc Lapras chỉ sẽ phải lo vì phản công thôi. Là một Pokemon may mắn sở hữu cho mình không chỉ một mà là 2 chiêu One Hit KO là Shearcold và Hornrill. Những Pokemon mạnh mẽ khác sẽ rất dè dặt nếu có ý định setup câu giờ trước mặt Lapras. Độ chính xác của các chiêu thức đó chỉ có 30%, nhưng Lapras có dư thời gian để quay xổ số cho số phận của một đối thủ. Còn nếu muốn lượng sát thương đầu ra chắc chắn hơn, Lapras có thể lựa chọn giữa Freeze Dry để counter những Ludicolo hay Swampert có ý định ăn ké trời mưa, hay Score trong mưa cũng rất uy tín, hoặc chỉ đơn giản là Ice Beam. Vì sẽ trụ sân lâu nên đem theo Rain Dance để dự phòng set mưa cũng là một lựa chọn rất tốt cho Pokemon này. Là một Pokemon không quá xuất sắc trong team mưa của thầy Huấn, nhưng Warren vẫn có vài cách build rất thú vị. Combo Super Fan và Bright đem cho Warren một lượng sát thương khá ổn. Super Fan sẽ luôn lấy đi một nửa thanh HP hiện tại của đối thủ, nhờ đó đòn stab Brian lúc này sẽ được tăng gấp đôi sức mạnh lên thành 130, cùng với công đặc biệt 95 ở trên mức trung bình, thì Warren vẫn có thể kết thúc nốt đối thủ, hoặc ít nhất cũng đủ làm cho đối thủ đỏ máu, giúp đồng đội hoàn thành công việc dễ dàng hơn. Ngoài ra, build Warren theo đường vật lý cũng là một sự bổ sung rất tốt cho team vốn đã nhiều Pokemon gây sát thương đặc biệt. Với khả năng phòng thủ khá tốt, tỷ lệ setup thành công Shot Dance hoặc Curse của Warren là khá cao. Bộ chiêu thức ở mảng vật lý của Pokemon này cũng không thể xem thường, gồm có Icicle Spear, Liquidation, Earthquake và đặc biệt là Avalanche cùng Body Press nếu setup với Curse. Pokemon này còn học được cả Belly Drum, nhưng với tốc độ vốn đã chậm thì việc hy sinh một nửa HP chỉ khiến đối thủ cảm ơn bạn mà thôi. Một Pokemon khác cũng build theo hướng vật lý, mặc dù yếu hơn Warren về chỉ số nhưng lại có song hệ xịn hơn, đó là Whiscash. Cá nhân mình rất thích tạo hình của Whiscash cũng như câu chuyện thần thoại đằng sau Pokemon này. Và chắc hẳn những người theo dõi anime cũng sẽ rất ấn tượng với tập phim về con cá này và Master Ball. Nhưng tất cả những điều đó cũng không thể bù đắp cho sự thật đây là một Pokemon khá yếu nếu đem so sánh với những con cá bùn khác như Quaxar, Swampert, Gastrodon hay Semitole. Nhưng việc có một Pokemon với song hệ đất nước trong team đối với Hoenn đã là một lợi thế rồi. Là một con cá nhưng lại học được Dragon Dance, nếu nhảy được vũ điệu rồng thì những đòn Earthquake có stab của Whiscash sẽ sẵn sàng tiễn những khắc tinh lớn hệ điện của team mưa lên bảng ngay. Nên nhớ, trong mưa Thunder sẽ không thể hụt, nên đây là một mối đe dọa rất lớn đối với những Pokemon nước của thầy Huấn. Đòn thế hệ đất mạnh mẽ này cũng biến Whiscash thành quân bài dùng để đối phó với những Pokemon phòng thủ cứng cáp mà team mưa không thể tấn công tốt được, ví dụ như Toxapex. Và lại là nhờ vào Ability Hydration nên Whiscash mà dùng Rest để hồi phục thì không lo bị ngủ, nên khả năng trụ sân của Pokemon này cũng khá là tốt. Ở vị trí cuối cùng trong đội hình của Hoenn, mình đã phải rất cân nhắc. Tuy xuất hiện không nhiều nhưng ông thầy của Wallace sở hữu khá nhiều Pokemon tiềm năng. Vinh danh nhẹ nhàng thì thầy có Gorbis và Huntail, hai Pokemon hay bị lãng quên của thế hệ thứ 3 nhưng lại có chiến thuật Shell Smash, Wild Earth và Baton Pass, đem lại cho đồng đội tấn công mới ra sân một tấn buff rồi tha hồ càng quét. Chưa kể là Huntail còn có Super Fan, Sucker Punch để tự mình tấn công, Coil, Aqua Ring và Substitute để support tới công chuyện luôn. Tiện lợi là thế, nhưng thực sự thì đội hình của thầy Huấn cũng đã đủ mạnh, nên không cần tới chiến thuật setup thuê như thế này, đúng như lời một vị cao nhân nào đó đã nói. Chỉ có làm thì mới có ăn, những cái loại không làm mà đòi có ăn thì ăn đâu. Thay vào đó, vị trí cuối cùng này sẽ rơi vào tay của Poliwrath, một tay bơi cử phách khác trong mưa, cũng như là một quân bài dùng để đối phó với các đối thủ muốn hưởng ké thời tiết này. Mang trên mình song hệ nước và giác đấu, Poliwrath được sở hữu chiêu thức Close Combat để khắc chế Ferrothorn, dám dương tự đắc đứng trong mưa. Mang theo Earthquake để khắc chế cái tên phòng thủ vốn đã chắc chắn như Toxapex. Darkest Lariat dùng để tấn công những tanker setup. Còn chiêu thức cuối cùng thì Stab Liquidation để tối ưu lượng sát thương trong mưa, hay Ice Punch hoặc Poison Jab để đối phó hệ cỏ cũng rất đáng để cân nhắc. Item mang theo nên là Choice Band để đảm bảo sát thương gây ra cực lớn, vì dù sao cũng khó có cái tên nào có thể nhanh hơn được tốc độ 140 trong mưa của Poliwrath Swiftwing. Huấn Râu với địa vị là thầy của một champion nên sở hữu cho mình một đội hình rất chất lượng với tính đa dụng rất cao. Đội hình của Hoenn có thể linh hoạt giữa việc tấn công dồn dập vào đầu trận khi mưa được kích hoạt dễ dàng với Politoed nhằm kết thúc trận đấu sớm, hoặc câu giờ setup cực khỏe rồi càng quét về sau với những Pokemon phòng thủ và hỗ trợ tốt. Đây sẽ là thử thách cuối cùng cản bước người chơi đến với tứ đại thiên vương của Hoenn rồi.
Thế nên, hãy dồn toàn bộ sức mạnh vượt qua cơn mưa đầy giông bão mà Hoa mang lại để đạt được Grand Pass cùng với sự công nhận từ ông thầy của Champion này nhé. Hơi khó khăn, nhưng hãy cứ yên tâm, Arceus luôn phù hộ cho bạn. Và đó là đội hình tối thượng của các chủ hội quán cuối cùng mà người chơi sẽ phải đối đầu ở vùng đất Hoenn. Đa phần những điều mình vừa chia sẻ là nhận xét, đánh giá và lựa chọn mang tính cá nhân của bọn mình, nên nếu các bạn có ý kiến đóng góp hay cho rằng những Pokemon khác xứng đáng xuất hiện trong đội hình mạnh nhất của các Gym Leader trên thì đừng ngần ngại để lại comment ở phần bình luận bên dưới nhé. Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone!